Biểu đồ tròn dưới đây cho thấy những lý do chính tại sao đất nông nghiệp trở nên kém năng suất. Bảng này cho thấy những nguyên nhân này ảnh hưởng đến 3 khu vực trên thế giới trong những năm 1990. Tóm tắt thông tin bằng cách chọn và báo cáo các tính năng chính và so sánh khi có liên quan. Biểu đồ và bảng biểu cho thấy đất đai trên khắp thế giới đã xuống cấp như thế nào trong thập niên 1990, cái trước trên phạm vi toàn thế giới và cái sau ở 3 khu vực khác nhau. Trên toàn thế giới, chăn thả quá mức là nguyên nhân lớn nhất dẫn đến suy thoái đất 35%, với nạn phá rừng gây ra 30% và canh tác quá mức gây ra ít hơn một chút 28%. Các yếu tố khác gây ra 7% suy thoái đất. Bảng này cho thấy trong những năm 1990, 23% đất đai ở châu Âu đã bị suy thoái, nhiều hơn ở châu Đại Dương 13% và nhiều hơn ở Bắc Mỹ 5%. Ở châu Đại Dương, chăn thả quá mức chịu trách nhiệm chính cho sự suy thoái đất, với nạn phá rừng chiếm ít hơn và không gây ra do canh tác quá mức. Ở Bắc Mỹ, canh tác quá mức là lý do chính, với khoảng 1/3 suy thoái đất đai là do chăn thả quá mức và rất ít được gây ra bởi nạn phá rừng. Ở châu Âu, nạn phá rừng chịu trách nhiệm cho khoảng 40% suy thoái đất, canh tác quá mức khoảng 30% và chăn thả quá mức khoảng 20%. Tóm lại, suy thoái đất là do 3 yếu tố chính và các yếu tố này khác nhau về tỷ lệ ở các khu vực khác nhau. The pie chart below shows the main reasons why agricultural land becomes less productive. The table shows how these causes affected 3 regions of the world during the 1990s. Summarize the information by selecting and reporting the main features, and make comparisons where relevant. The pie chart and table show how land around the world was degraded during the 1990s, the former on a worldwide scale and the latter in 3 different regions. Worldwide, overgrazing was the biggest cause of land degradation, 35%, with deforestation causing 30% and overcultivation causing slightly less, 28%. Other factors cause 7% of land degradation. The table shows that, during the 1990s, 23% of the land in Europe was degraded, more than in Oceania, 13%, and far more than in North America, 5%. In Oceania, overgrazing was primarily responsible for land degradation, with deforestation accounting for far less and none caused through overcultivation. In North America, overcultivation was the main reason, with about a third of land degradation being caused by overgrazing and very little being caused by deforestation. In Europe, deforestation was responsible for about 40% of the land degradation, overcultivation about 30% and overgrazing about 20%. To summarize, land degradation was due to 3 main factors, and these factors differed in proportion in different regions. Biểu đồ tròn dưới đây cho thấy những lý do chính tại sao đất nông nghiệp trở nên kém năng suất. Bảng này cho thấy những nguyên nhân này ảnh hưởng đến 3 khu vực trên thế giới trong những năm 1990. Tóm tắt thông tin bằng cách chọn và báo cáo các tính năng chính và so sánh khi có liên quan. Biểu đồ và bảng biểu cho thấy đất đai trên khắp thế giới đã xuống cấp như thế nào trong thập niên 1990, cái trước trên phạm vi toàn thế giới và cái sau ở 3 khu vực khác nhau. Trên toàn thế giới, chăn thả quá mức là nguyên nhân lớn nhất dẫn đến suy thoái đất 35%, với nạn phá rừng gây ra 30% và canh tác quá mức gây ra ít hơn một chút 28%. Các yếu tố khác gây ra 7% suy thoái đất. Bảng này cho thấy trong những năm 1990, 23% đất đai ở châu Âu đã bị suy thoái, nhiều hơn ở châu Đại Dương 13% và nhiều hơn ở Bắc Mỹ 5%. Ở châu Đại Dương, chăn thả quá mức chịu trách nhiệm chính cho sự suy thoái đất, với nạn phá rừng chiếm ít hơn và không gây ra do canh tác quá mức. Ở Bắc Mỹ, canh tác quá mức là lý do chính, với khoảng 1/3 suy thoái đất đai là do chăn thả quá mức và rất ít được gây ra bởi nạn phá rừng.
Ở châu Âu, nạn phá rừng chịu trách nhiệm cho khoảng 40% suy thoái đất, canh tác quá mức khoảng 30% và chăn thả quá mức khoảng 20%. Tóm lại, suy thoái đất là do 3 yếu tố chính và các yếu tố này khác nhau về tỷ lệ ở các khu vực khác nhau. Ba biểu đồ dưới đây cho thấy những thay đổi trong chi tiêu hàng năm của một trường học cụ thể ở Anh vào năm 1981, 1991 và 2001. Tóm tắt thông tin bằng cách chọn và báo cáo các tính năng chính và so sánh khi có liên quan. Các biểu đồ hình tròn cho thấy một trường học đã tiêu tiền như thế nào tính theo tỷ lệ phần trăm trong các năm 1981, 1991 và 2001 qua năm loại. Phần lớn chi tiêu trong mỗi năm là tiền lương của giáo viên chiếm 40%, chi tiêu trong năm 1981. Con số này tăng lên 50% vào năm 1991 nhưng đã giảm xuống 45% vào năm 2001. Tiền lương cho những người lao động khác chiếm 28% chi tiêu trong năm 1981, 22% vào năm 1991 và 15% vào năm 2001, cho thấy sự sụt giảm liên tục. Chi tiêu cho các tài nguyên như sách và đồ nội thất và thiết bị chiếm 30% chi tiêu trong năm 1981, 15% mỗi khoản. Đến năm 1991, chi tiêu cho tài nguyên đã tăng lên 20%, trong khi chi tiêu cho đồ nội thất và thiết bị đã giảm đáng kể, xuống chỉ còn 5%. Đến năm 2001, chi tiêu cho tài nguyên đã giảm hơn một nửa, tính theo tỷ lệ phần trăm đến 9%, trong khi chi tiêu cho đồ nội thất và thiết bị đã tăng tương đối đáng kể, đến 23%. Cuối cùng, chi tiêu cho bảo hiểm đã tăng từ 2% năm 1981 lên 3% vào năm 1991 và sau đó lên mức 9% đáng kể trong tổng số năm 2001. Tóm lại, chi tiêu tương đối trong tất cả năm loại đã thay đổi rất nhiều, với chi tiêu cho lương giáo viên là phần lớn nhất. The three pie charts below show the changes in annual spending by a particular UK school in 1981, 1991 and 2001. Summarize the information by selecting and reporting the main features, and make comparisons where relevant. The pie charts show how a school spent money, in percentage terms, in the years 1981, 1991 and 2001, across 5 categories. The majority of spending in each year was on salaries. Teachers' salaries accounted for 40% of spending in 1981. This increased to 50% in 1991, but dropped to 45% in 2001. Salaries for other workers accounted for 28% of spending in 1981, 22% in 1991 and 15% in 2001, demonstrating a constant fall. Spending on resources such as books and on furniture and equipment took up 30% of spending in 1981 to 15% each. By 1991, spending on resources had risen to 20% whilst spending on furniture and equipment had fallen dramatically to only 5%. By 2001, spending on resources had more than halved, in percentage terms, to 9%, whereas spending on furniture and equipment had risen relatively substantially to 23%. Finally, spending on insurance rose from 2% in 1981 to 3% in 1991 and thereafter to a more significant 9% of the total in 2001. In summary, relative spending in all 5 categories changed a lot, with spending on teachers' salaries being the largest portion. Ba biểu đồ dưới đây cho thấy những thay đổi trong chi tiêu hàng năm của một trường học cụ thể ở Anh vào năm 1981, 1991 và 2001. Tóm tắt thông tin bằng cách chọn và báo cáo các tính năng chính và so sánh khi có liên quan.
Các biểu đồ hình tròn cho thấy một trường học đã tiêu tiền như thế nào tính theo tỷ lệ phần trăm trong các năm 1981, 1991 và 2001 qua năm loại. Phần lớn chi tiêu trong mỗi năm là tiền lương của giáo viên chiếm 40%, chi tiêu trong năm 1981. Con số này tăng lên 50% vào năm 1991 nhưng đã giảm xuống 45% vào năm 2001. Tiền lương cho những người lao động khác chiếm 28% chi tiêu trong năm 1981, 22% vào năm 1991 và 15% vào năm 2001, cho thấy sự sụt giảm liên tục. Chi tiêu cho các tài nguyên như sách và đồ nội thất và thiết bị chiếm 30% chi tiêu trong năm 1981, 15% mỗi khoản. Đến năm 1991, chi tiêu cho tài nguyên đã tăng lên 20%, trong khi chi tiêu cho đồ nội thất và thiết bị đã giảm đáng kể xuống chỉ còn 5%. Đến năm 2001, chi tiêu cho tài nguyên đã giảm hơn một nửa, tính theo tỷ lệ phần trăm đến 9%, trong khi chi tiêu cho đồ nội thất và thiết bị đã tăng tương đối đáng kể, đến 23%. Cuối cùng, chi tiêu cho bảo hiểm đã tăng từ 2% năm 1981 lên 3% vào năm 1991 và sau đó lên mức 9% đáng kể trong tổng số năm 2001. Tóm lại, chi tiêu tương đối trong tất cả năm loại đã thay đổi rất nhiều, với chi tiêu cho lương giáo viên là phần lớn nhất. Các sơ đồ dưới đây cho thấy các giai đoạn và thiết bị được sử dụng trong quá trình sản xuất xi măng và cách sử dụng xi măng để sản xuất bê tông cho mục đích xây dựng. Tóm tắt thông tin bằng cách chọn và báo cáo các tính năng chính và so sánh khi có liên quan. Sơ đồ bên trái minh họa quá trình xi măng được tạo ra, trong khi sơ đồ bên phải cho chúng ta thấy bê tông được tạo ra như thế nào. Chúng ta có thể thấy rõ rằng giai đoạn đầu tiên trong sản xuất xi măng là đưa hai chất đá vôi và đất sét thông qua một máy nghiền để tạo ra một loại bột. Bột này sau đó đi qua một máy trộn và sau đó được nung trong lò sưởi quay. Một khi bột đã đi qua máy trộn và lò sưởi, nó được nghiền và xi măng được đóng gói vào túi. Biểu đồ ở phía bên tay phải cho chúng ta biết rằng bê tông là hỗn hợp của 4 thành phần với tỷ lệ khác nhau. Xi măng chiếm 15% hỗn hợp, nước chiếm 10%, cát 25% và sỏi, tức là đá nhỏ 50%. Những thành phần này được trộn trong một máy trộn bê tông quay để làm bê tông. Tóm lại, việc sản xuất xi măng và sản xuất bê tông dường như là các quy trình khá đơn giản. The diagrams below show the stages and equipment used in the cement making process, and how cement is used to produce concrete for building purposes. Summarize the information by selecting and reporting the main features, and make comparisons where relevant. The diagram on the left illustrates the process by which cement is made, whilst the diagram on the right shows us how concrete is made. We can clearly see that the first stage in cement production is to put two substances, limestone and clay, through a crusher to create a powder. This powder then goes through a mixer and is then heated in a rotating heater. Once the powder has gone through the mixer and heater, it is ground and the cement is packed into bags. The diagram on the right-hand side tells us that concrete is a mixture of four ingredients in differing proportions. Cement makes up 15% of the mixture, water constitutes 10%, sand 25%, and gravel, that is small stones 50%. These ingredients are mixed in a rotating concrete mixer to make concrete. In summary, the production of cement and the production of concrete appear to be fairly simple processes. Các sơ đồ dưới đây cho thấy các giai đoạn và thiết bị được sử dụng trong quá trình sản xuất xi măng và cách sử dụng xi măng để sản xuất bê tông cho mục đích xây dựng. Tóm tắt thông tin bằng cách chọn và báo cáo các tính năng chính và so sánh khi có liên quan.
Sơ đồ bên trái minh họa quá trình xi măng được tạo ra, trong khi sơ đồ bên phải cho chúng ta thấy bê tông được tạo ra như thế nào. Chúng ta có thể thấy rõ rằng giai đoạn đầu tiên trong sản xuất xi măng là đưa hai chất đá vôi và đất sét thông qua một máy nghiền để tạo ra một loại bột. Bột này sau đó đi qua một máy trộn và sau đó được nung trong lò sưởi quay. Một khi bột đã đi qua máy trộn và lò sưởi, nó được nghiền và xi măng được đóng gói vào túi. Biểu đồ ở phía bên tay phải cho chúng ta biết rằng bê tông là hỗn hợp của 4 thành phần với tỷ lệ khác nhau. Xi măng chiếm 15% hỗn hợp, nước chiếm 10%, cát 25% và sỏi, tức là đá nhỏ 50%. Những thành phần này được trộn trong một máy trộn bê tông quay để làm bê tông. Tóm lại, việc sản xuất xi măng và sản xuất bê tông dường như là các quy trình khá đơn giản. Biểu đồ dưới đây cho thấy số lượng hàng hóa được vận chuyển ở Anh trong khoảng thời gian từ 1974 đến 2002 theo 4 phương thức vận chuyển khác nhau. Tóm tắt thông tin bằng cách chọn và báo cáo các tính năng chính và so sánh khi có liên quan. Biểu đồ đường cho thấy có bao nhiêu triệu tấn hàng hóa đã được vận chuyển ở Anh trong khoảng thời gian từ năm 1974 đến 2002. Số lượng hàng hóa vận chuyển bằng đường bộ là 70 triệu tấn vào năm 1974 đến năm 1995. Con số này đã tăng lên 80 triệu tấn. Có một sự gia tăng mạnh lên 95 triệu tấn trong năm 1999 với mức tăng nhẹ sau đó. Số lượng hàng hóa được vận chuyển bằng nước vẫn ở mức khoảng 40 triệu tấn trong khoảng năm 1974 đến 1978. Sau đó đã có sự gia tăng lớn lên gần 60 triệu tấn vào năm 1982. Mức này vẫn duy trì trong hơn một thập kỷ, nhưng trong những năm 1990 đã giảm xuống còn khoảng 50 triệu tấn trong năm 1998. Có một sự gia tăng lớn lên 65 triệu tấn trong năm 2002. Lượng hàng hóa được vận chuyển bằng đường sắt giảm dần từ 40 triệu tấn vào năm 1974 xuống dưới 30 triệu tấn vào năm 1995. Đến năm 1999, lượng đã ở mức 40 triệu tấn một lần nữa và tăng nhẹ vào năm 2002. Năm 1974, số lượng hàng hóa vận chuyển bằng đường ống là 5 triệu tấn, đến năm 1981 đã tăng gấp 3 lần. Trong hơn một thập kỷ, con số này tăng nhẹ, nhưng đến năm 1995, lượng này đã tăng lên hơn 20 triệu tấn, sau đó không có thay đổi. Tóm lại, số lượng hàng hóa vận chuyển tăng lên, đặc biệt là sau năm 1999. The graph below shows the quantities of goods transported in the UK between 1974 and 2002 by 4 different modes of transport. Summarize the information by selecting and reporting the main features, and make comparisons where relevant. The line chart shows how many million tons of goods were transported in the UK between 1974 and 2002. The quantity of goods transported by road was 70 million tons in 1974. By 1995, this had risen to 80 million tons. There was a sharp rise to 95 million tons in 1999, with a slight rise thereafter. The quantity of goods transported by water remained at about 40 million tons between 1974 and 1978. Then there was a great increase to almost 60 million tons by 1982. This level remained for over a decade, but in the 1990s there was a decrease to about 50 million tons in 1998. There was a big increase to 65 million tons in 2002. The quantity of goods transported by rail gradually fell from 40 million tons in 1974 to less than 30 million tons in 1995. By 1999, the quantity was at 40 million tons again and increased slightly by 2002. In 1974, the quantity of goods transported by pipeline was 5 million tons. By 1981,
This had tripled. For over a decade this increased slightly, but by 1995 the amount had risen to over 20 million tons, after which there was no change. In summary, the quantity of goods transported increased, especially after 1999. Biểu đồ dưới đây cho thấy số lượng hàng hóa được vận chuyển ở Anh trong khoảng thời gian từ 1974 đến 2002 theo 4 phương thức vận chuyển khác nhau. Tóm tắt thông tin bằng cách chọn và báo cáo các tính năng chính và so sánh khi có liên quan. Biểu đồ đường cho thấy có bao nhiêu triệu tấn hàng hóa đã được vận chuyển ở Anh trong khoảng thời gian từ năm 1974 đến 2002. Số lượng hàng hóa vận chuyển bằng đường bộ là 70 triệu tấn vào năm 1974 đến năm 1995. Con số này đã tăng lên 80 triệu tấn. Có một sự gia tăng mạnh lên 95 triệu tấn trong năm 1999 với mức tăng nhẹ sau đó. Số lượng hàng hóa được vận chuyển bằng nước vẫn ở mức khoảng 40 triệu tấn trong khoảng năm 1974 đến 1978. Sau đó đã có sự gia tăng lớn lên gần 60 triệu tấn vào năm 1982. Mức này vẫn duy trì trong hơn một thập kỷ, nhưng trong những năm 1990 đã giảm xuống còn khoảng 50 triệu tấn trong năm 1998. Có một sự gia tăng lớn lên 65 triệu tấn trong năm 2002. Lượng hàng hóa được vận chuyển bằng đường sắt giảm dần từ 40 triệu tấn vào năm 1974 xuống dưới 30 triệu tấn vào năm 1995. Đến năm 1999, lượng đã ở mức 40 triệu tấn một lần nữa và tăng nhẹ vào năm 2002. Năm 1974, số lượng hàng hóa vận chuyển bằng đường ống là 5 triệu tấn, đến năm 1981 đã tăng gấp 3 lần. Trong hơn một thập kỷ, con số này tăng nhẹ, nhưng đến năm 1995, lượng này đã tăng lên hơn 20 triệu tấn, sau đó không có thay đổi. Tóm lại, số lượng hàng hóa vận chuyển tăng lên, đặc biệt là sau năm 1999.